Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Đỡ Thu Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Người chăn nuôi Đồng Nai hỏa tốc cầu cứu Thủ tướng. Ngày 18 tháng 1, Hiệp hội chăn nuôi tỉnh Đồng Nai gửi văn bản kiến nghị tình trạng heo nhập lậu vẫn phức tạp, mặc dù đã có chỉ đạo của Thủ tướng. Văn bản hỏa tốc của Hiệp hội chăn nuôi tỉnh Đồng Nai do ông Nguyễn Chí Công, Chủ tịch Hiệp hội gửi đến Thủ tướng nêu thực trạng. Ngày 1 tháng 8 năm 2023, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký công điện 694 CD-TTG về việc ngăn chặn, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán, vận chuyển trái phép heo qua biên giới vào Việt Nam. Tuy nhiên, sau công điện này, một số cơ quan truyền thông, trong đó có Đài Truyền hình Kỹ thuật số VTC, tiếp tục phản ánh về tình trạng heo nhập lậu từ Campuchia vào Việt Nam vẫn diễn biến phức tạp, làm ảnh hưởng đến sản xuất trong nước, đồng thời gia tăng nguy cơ xâm nhiễm, lây lan các loại dịch bệnh nguy hiểm. Ngoài ra, bằng nhiều nguồn tin mà Hiệp hội chăn nuôi tỉnh Đồng Nai nắm được, do đang vào thời điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn, nhu cầu tiêu thụ trong nước tăng, nên tình trạng heo nhập lậu tiếp tục tăng đột biến. Cụ thể, trong các tuần từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 1 năm 2024, trung bình mỗi đêm có khoảng 6.000 đến 7.000 con heo từ Campuchia nhập lậu vào Việt Nam thông qua một số cửa khẩu ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ và biên giới Tây Nam. Theo tính toán, số lượng heo nhập lậu đang chiếm khoảng 30% sản lượng chăn nuôi trong nước bán ra mỗi ngày, với giá bán chỉ dao động trên dưới 50.000 đồng trên 1 kg heo hơi. Lợi nhuận heo nhập lậu đang khiến người chăn nuôi trong nước gặp vô vàn khó khăn, phải bán dưới giá thành sản xuất. Không những thế, còn gây nguy cơ lây lan dịch bệnh, trong tương lai sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến tổng đàn, thiếu hụt nguồn cung trong nước. Đặc biệt, trong suốt thời gian vừa qua, ngành chăn nuôi trong nước chịu rất nhiều áp lực từ dịch bệnh, sản xuất dưới giá thành, bị lỗ, thậm chí nhiều trang trại hoặc hộ chăn nuôi phải giảm đàn hoặc ngưng sản xuất, nhưng vẫn nỗ lực vượt khó khăn, đóng góp, cung ứng rất nhiều sản phẩm thực phẩm an toàn cho xã hội, tạo công ăn việc làm cho người nông dân, góp phần an sinh xã hội và thực phẩm thiết yếu. Do đó, bằng công văn này, Hiệp hội chăn nuôi tỉnh Đồng Nai tha thiết kiến nghị Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo các cơ quan chức năng lập các đoàn công tác kiểm tra, đôn đốc công tác kiểm soát lực lượng thú y các địa phương, ngăn chặn việc vận chuyển, buôn bán trái phép lợn vào Việt Nam trên tuyến biên giới, cửa khẩu, đường mòn, lối mở. Một lần nữa, Hiệp hội chăn nuôi tỉnh Đồng Nai kính mong Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quan tâm và có chỉ đạo kịp thời, ông Công tha thiết. Giá heo hơi tăng càng khó cạnh tranh với heo lậu. Hiện thị trường tiêu thụ thịt heo đã vào cao điểm Tết. Theo đó, một số doanh nghiệp chăn nuôi lớn bắt đầu điều chỉnh giá heo hơi bán ra thị trường với mức tăng dần. Hiện, giá heo hơi xuất bán tại một số công ty có mức 57.000 đồng trên 1 kg, tăng khoảng 5.000 đồng trên 1 kg so với tuần trước đó. Giá heo hơi ngoài thị trường cũng tăng lên từ mức 52 đến 54.000 đồng trên 1 kg. Cùng thời điểm này mọi năm, heo hơi sốt giá, nhưng thương lái vẫn đến các trại chăn nuôi để đặt cọc nhằm trữ heo cho những ngày cao điểm Tết. Năm nay, heo hơi không sốt giá, nhưng thương lái vẫn không mặn mà đặt cọc mua heo dự trữ như mọi năm. Theo Hiệp hội chăn nuôi tỉnh Đồng Nai, năm nay giá heo hơi không tăng bằng mọi năm do sức mua của thị trường chậm hơn vì ảnh hưởng kinh tế khó khăn chung, nhưng nguyên nhân chủ yếu là tình trạng heo nhập lậu giá rẻ hơn đang ồ ạt tràn về Việt Nam cạnh tranh với heo nội. Giá gà Hải Dương có thể tăng từ 10.000 đến 15.000 đồng trên 1 kg dịp cận Tết. Hiện nay, giá gà thương phẩm tại Hải Dương đang ở mức từ 60 đến 72.000 đồng trên 1 kg, tăng khoảng 10 đến 15.000 đồng so với cùng kỳ năm ngoái. Theo Hợp tác xã chăn nuôi gà thương phẩm tại xã Tân Việt, Thanh Hà và Hiệp hội chăn nuôi, chế biến và tiêu thụ gà đồi Chí Linh, hiện nay giá gà thương phẩm đang ở mức 60 đến 72.000 đồng trên 1 kg, tăng khoảng 10 đến 15.000 đồng so với cùng kỳ năm ngoái. Với mức giá này, nông dân lãi hơn 30 triệu đồng trên 1.000 con gà. Một số hộ chăn nuôi nhận định, từ nay đến Tết Nguyên đán, giá gà thương phẩm có thể tăng từ 10.000 đến 15.000 đồng trên 1 kg, do đây là mặt hàng được tiêu thụ mạnh vào dịp Tết. Theo Sở Công Thương, trong dịp Tết Giáp Thìn, nhu cầu tiêu thụ gà thịt trên địa bàn tỉnh khoảng 500 đến 550 tấn. Các hộ chăn nuôi gà đang triển khai đồng bộ các giải pháp chăm sóc, phòng chống dịch bệnh nhằm đảm bảo đàn gà phát triển khỏe mạnh, kịp thời cung ứng ra thị trường. Làm rõ thông tin bò giống được cấp ở Điện Biên không đảm bảo chất lượng. Liên quan đến những phản ánh của báo chí về việc dự án cấp bò giống cho người dân không đảm bảo chất lượng, sáng ngày 10 tháng 1, Ủy ban Nhân dân huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin và làm rõ các nội dung liên quan. Thông tin tại buổi họp báo cho thấy, việc triển khai các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2021-2025 gặp nhiều khó khăn. Toàn bộ nguồn vốn sự nghiệp năm 2021-2022
không thực hiện được phải chuyển đổi nguồn sang năm 2023. Đến giữa năm 2023, sau khi có các nghị định, thông tư, văn bản của Chính phủ, của Bộ Tài chính và Cục Chăn nuôi về tháo gỡ khó khăn trong việc triển khai thực hiện nguồn vốn sự nghiệp, các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn này, Ủy ban Nhân dân huyện Điện Biên đã thực hiện dự án hỗ trợ phát triển sản xuất cho người dân. Theo đó, tổng cộng có 18 trên 22 xã triển khai thực hiện dự án với 88 tiểu dự án hỗ trợ, trong đó có 86 dự án hỗ trợ nuôi bò sinh sản, kinh phí thực hiện hơn 51 tỷ đồng. Còn lại là nuôi hươu sinh sản. Đến nay, số bò đã được cấp phát là 2.160 con, thời gian bảo hành con giống là 30 ngày. Liên quan đến phản ánh của báo chí về chất lượng con giống của dự án tại các xã Hua Thanh, Mường Pồn, Thanh Yên, Lương Hẹt chưa đảm bảo về trọng lượng, độ tuổi, có nhiều biểu hiện nã nước, kém ăn, nhiều con bị tiêu chảy dẫn đến tình trạng gầy, suy nhược. Ông Ngô Xuân Trinh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Điện Biên cho biết, huyện đã tổ chức đoàn kiểm tra thực tế. Qua kiểm tra ngẫu nhiên 12 con bò trên địa bàn các xã thì có 4 con bò có tình trạng như trên. Do đó có thể nói những phản ánh của báo chí là hoàn toàn có cơ sở. Đoàn kiểm tra đã yêu cầu các đơn vị chủ đầu tư tổ chức kiểm tra để có những đánh giá cụ thể và yêu cầu các đơn vị cung ứng thực hiện đầy đủ cam kết về bảo hành con giống với người dân. Về các nội dung báo chí tiếp tục nêu tại buổi làm việc liên quan đến việc triển khai thực hiện dự án, lãnh đạo huyện Điện Biên cho biết địa phương sẽ nghiêm túc tiếp thu, đồng thời tiếp tục kiểm tra, đánh giá và xử lý nghiêm các vi phạm nếu có. Nếu phát hiện đơn vị cung ứng không đáp ứng năng lực hoặc không đủ điều kiện cung cấp con giống, huyện sẽ yêu cầu thu hồi con giống, trả lại tiền cho dự án và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Huyện sẽ gửi văn bản thông báo kết quả thực hiện đến các cơ quan báo chí trước ngày 31 tháng 1 năm 2024. Xu hướng nuôi vịt bé như nắm tay làm thú cưng, nhìn giá tiền nhiều người phải thảm thốt hơn cả tháng lương. Sở thích này bắt nguồn từ Trung Quốc và đang ngày càng phổ biến ở Việt Nam. Được biết, giống vịt nuôi có tên gọi là Kodak hay còn gọi là vịt gọi. Loài này xưa kia thường được sử dụng làm mồi nhử trong các cuộc đi săn và nguồn giống từ Hà Lan. Ngày nay, giống vịt gọi, vịt mồi nhử này thường được nuôi làm cảnh ở các điền viên, nông trường. Thời điểm cách đây 1 đến 2 năm, khi trào lưu nuôi vịt Kodak nở rộ ở Trung Quốc và Thái Lan, thì giá bán một cặp vịt rơi vào khoảng 50 đến 60 triệu đồng. Nếu như con vịt có đặc điểm lạ hay đặc biệt mà người mua thích thì có thể trả lên tới 70 triệu đồng cho một cặp. Thế nhưng ở thời điểm hiện tại, vẫn là giống vịt Kodak, khi về tới Việt Nam, giá thành đã giảm đáng kể. Chia sẻ của một tài khoản chuyên đăng hình ảnh của loại thú cưng này, giá ở Việt Nam sẽ rơi vào khoảng 5 triệu đến 6 triệu đồng cho một cặp với kích thước tương tự. Theo như lý giải, có được giá này là bởi hiện tại ở Việt Nam không đánh thuế với các dòng vịt này, chúng vẫn chỉ xếp vào hạng gia cầm nuôi như bình thường. Hiện tại, giống vịt đang được giao bán ở Việt Nam cũng được nhập trực tiếp về từ các nông trại chuyên nhân giống vịt ở Trung Quốc, Thái Lan. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi ở những bản tin tiếp theo.